Sai Khoa, Đại Tâm Quân. Xin chào tất cả mọi người đã đến với series đồng hành cùng Chuyện Thập Cẩm trên kênh KCTV. Chuyện Thập Cẩm xoay quanh những câu chuyện nhảm nhí, hài hước và vui nhộn. Những bản reaction từ các tiết mục trong chương trình, kèm cùng với đó là những tin tức trong nước và quốc tế. Và hôm nay đến với một chuyện lạ thế giới. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau theo dõi tập 14 trong series Chuyện Thập Cẩm trên kênh KCTV. Mới đây, một giàn khoan đáy biển ở Nam Cực đã vô tình đào lên một viên đá quý vô song. Theo ACC News, bên trong lõi trầm tích được giàn khoan đáy biển Barum Mebo 70 thu thập từ phần mềm giữa của sông băng Thai Island ở vịnh Amundsen. Các nhà khoa học đã tìm thấy viên hổ phách Nam Cực đầu tiên. Hổ phách từng được tìm thấy ở nhiều nơi trên thế giới, nhưng ở Nam Cực thì chưa từng, bởi một lý do đơn giản. Loại đá quý này là nhựa cây hóa thạch, mà Nam Cực thì không có cây. Nhưng phát hiện mới đã chứng minh một thế giới tương phản từng hiện diện ở lục địa băng hà này. Nhóm nghiên cứu Anh, Đức dẫn đầu bởi T.S. Johann Gladrich từ Đại học Bremen của Đức cho biết viên hổ phách độc nhất vô nhị này có niên đại khoảng 92 đến 83 triệu năm tuổi. Túp nhựa cây tạo nên nó đã chảy ra vào kỷ phấn trắng. Viên hổ phách này cho thấy Nam Cực vào thời kỳ đó phải là một khu rừng, hoặc ít ra là phần Tây Nam Cực. Các nhà bằng chứng khác từ lõi trầm tích giúp các nhà khoa học suy đoán rằng đó là một môi trường rừng mưa ôn đới đầm lầy với các loài cây lá kim thống trị. Môi trường đó cũng cho phép vô số động vật sinh sống nơi đây, có thể là cả khủng long, một thế giới sống động và hoàn toàn tương phản với Nam Cực lạnh lẽo, hoang vu ngày nay. Theo Science Alert, các nhà khoa học đã khai quật được gỗ và lá hóa thạch ở Nam Cực từ đầu thế kỷ 19, nhưng đa số có niên đại hàng trăm triệu năm trước khi siêu lục địa phía nam Gondwana tồn tại. Khi siêu lục địa này tan rã vào cuối kỷ Jura, Nam Cực trôi dạt khỏi châu Đại Dương và Nam Mỹ về phía cực Nam. Người ta không hoàn toàn rõ điều gì đã xảy ra với hệ sinh thái tồn tại trên mảnh đất này sau đó. Thật thú vị khi nhận ra rằng tại một thời điểm nào đó trong lịch sử, tất cả các lục địa đều có điều kiện khí hậu cho phép các loại cây sản xuất nhựa có thể tồn tại, theo T.S. Gladrich cho biết. Theo bài công bố trên tạp chí khoa học Antarctic Science, mục tiêu tiếp theo của nhóm nghiên cứu là cố tìm kiếm các bằng chứng phản ánh đầy đủ hơn hệ sinh thái khu rừng cổ đại này. Họ cũng hy vọng tìm thấy các viên hổ phách Nam Cực khác, và nếu may mắn có thể là hổ phách chứa sinh vật sống, giống như những viên hổ phách Miến Điện nổi tiếng ở Myanmar. Ốc Chumbet Australia nặng tới 18 kg với phần chân vàng, rực kéo lơ thơ, theo chiếc vỏ đồ sộ dài tới 91 cm. Tới vùng biển phía Tây và phía Bắc Australia, người dân có thể tình cờ bắt gặp loài ốc lớn nhất thế giới, ốc Chumbet Australia. Chúng là những kẻ săn mồi đáng gờm, kiếm ăn dưới đáy biển với kích thước có thể so sánh với chó Border Collie. Nghiên cứu cho thấy động vật thân mềm khởi đầu từ một con sơn dẹt nhỏ được lớp giáp nhiều gai nhọn bao phủ. Sau đó, nhóm động vật này dần phát triển và những sinh vật ấn tượng với đủ kích thước lớn nhỏ ra đời, từ ốc Anguirus Dominicae tí hon có thể nhét vừa lỗ kim đến ốc Chumbet Australia khổng lồ. Không chỉ là loài ốc lớn nhất thế giới, ốc Chumbet Australia còn là loài chân bụng có vỏ lớn nhất còn tồn tại trên trái đất. Với phần chân màu vàng rực, chúng kéo theo chiếc vỏ đồ sộ có thể dài tới 91 cm với trọng lượng lên tới 18 kg. Việc nâng một con ốc lên cũng giống như nâng một chiếc lốp ô tô. Các quan sát thực địa và phân tích chất thải của ốc Chumbet Australia chỉ ra chúng thích ăn những loài dung nhiều tờ kích thước lớn như Polydontes, Lemia và Diopatra. Trong một nghiên cứu trên nền tảng ResearchGate năm 2003, chuyên gia đó là John Taylor tại Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên London cùng đồng nghiệp cho biết rằng 5 tháng 7
Cho đến tháng 8 năm 2000, một số cá thể được phát hiện trên những bãi cát lầy của vịnh Whitnell, phía tây của Australia. Bằng cách nhẹ nhàng kéo những con ốc Chumbet Australia lên khỏi các lầy, nhóm nghiên cứu thấy rằng một số cá thể đang đưa vòi vào trong các ống giun nhiều tơ lớn, giun nhiều tơ cư trú và được bảo vệ trong các ống. Một số cá thể nằm phía trên các ống giun nhiều tơ lớn rỗng, số khác nằm ở những chỗ trũng trên các lầy. Ống giun dài nhất mà nhóm nghiên cứu có thể lấy ra là 57 cm. Sở hữu chiếc vòi dài có thể vươn ra là điều cần thiết để bắt những con giun lớn này. Chúng có thể lùi rất sâu vào trong các ống. Một số con ốc Chumbet Australia được quan sát thực địa có vòi hẹp vươn dài ít nhất là 250 mm. Vào trong ống giun họ viết là ngồi kích thước ấn tượng. Ốc Chumbet Australia còn sở hữu hình dạng độc đáo, được ví như là một chiếc kèn Chumbet. Vỏ của chúng có cấu trúc sen ốc đặc trưng. Những chiếc vỏ rỗng có thể được người bản địa Australia dùng làm nhạc cụ và bệnh đường nước. Mới đây, Jerry Hicks, một thợ mộc ở Bắc Carolina của Mỹ, đã đến một cửa hàng tiện lợi hồi đầu tuần trước và vô tình nhặt được tờ 20 đô la Mỹ trong bãi đậu xe. Theo CNN, Jerry Hicks đã dùng số tiền trên để mua vé số cào Extreme Cast và may mắn trúng 1 triệu đô la. Họ không có loại vé số mà tôi muốn mua, nên tôi phải mua vé số cào Extreme Cast, Hicks nói. Ông đã nhận giải thưởng hôm ngày 25 tháng 10 tại trụ sở công ty xổ số Bắc Carolina. Theo báo cáo, Hicks chọn nhận thưởng một lần với số tiền 600.000 đô la thay vì nhận thưởng trong 20 năm. Sau khi trừ thuế, ông đút túi 429.007 đô la. Hicks dự định dùng số tiền này để giúp đỡ các con và nghỉ hưu sau 56 năm làm thợ mộc. Nhưng trước đó, ông muốn tận hưởng chiến thắng của mình. Chúng tôi sẽ đến nhà hàng và ăn tất cả các món mà họ có, ông nói. Hai anh em người Nam Phi là Dan và Debanat vừa được ghi danh vào sách kỷ lục Guinness khi trồng thành công quả mận gần 500 gram nặng nhất thế giới. Quả mận này, căn mận của nhà Banat, được trồng tại chính trang trại rộng tới 7 hectare của gia đình. Chúng tôi không hề lai tạo giống với mục đích lập kỷ lục. Quả mận này được hái từ một cây trồng bình thường. Trên cây hiện có 150 quả mận khác. Chúng tôi vô cùng bất ngờ khi thấy lần đầu tiên thấy nó. Dead tiết lộ là quả mận này nặng 480 gram khi mới thu hoạch, nhưng do mất độ ẩm nên cân nặng đã giảm đi một chút. Cây mận cho quả khổng lồ này thuộc giống Autumn Chit, mất khoảng 7 tháng để phát triển và bắt đầu ra hoa từ đầu tháng 9. Vụ thu hoạch năm nay, các quả mận đặc biệt to, có vị ngọt và giòn. Khu vực của chúng tôi có khí hậu rất thuận lợi nên giúp ích rất nhiều cho sự phát triển của các loài cây, và hàng năm chúng tôi cũng lấy mẫu đất đem đi kiểm tra để bổ sung những chất còn thiếu. Đi giải thích là hai anh em chúng tôi đi và đeo để trồng mận được 8 năm. Trước đó họ không có kiến thức gì về loại quả này. Trang trại có một chuyên gia hàng đầu về các giống mận giúp chúng tôi gia tăng số lượng và chất lượng. Và Dean nói, mới đây, cặp vợ chồng người Mỹ vẫn chưa hết vui mừng khi gặp lại chú mèo lưu lạc của mình sau khi chú mèo tự di chuyển quãng đường hơn 1.300 cây số để tìm đường về nhà. Cuối tuần qua, đài CNN đưa tin một chú mèo có tên là Rain Bell, sau khi bị lạc chủ ở bang Wyoming của Mỹ, bằng cách nào đó đã tự di chuyển hơn 1.300 cây số trong 2 tháng để tìm đường về nhà. Cặp vợ chồng Susan và Benny Anguiano ở thành phố Salinas của California, chủ của chú mèo Rain Bell, cho biết rằng họ cùng chú mèo đang đi cắm trại ở công viên quốc gia Yellowstone
ở bang Wyoming ngày 4 tháng 6 thì bị lạc mất chú mèo. Nhưng thực sự ý tôi là chồng tôi là người hùng của tôi, vì chồng tôi vào rừng từng ngày từng giờ để tìm kiếm chú mèo. Cặp vợ chồng đã cố gắng tìm kiếm trong khu rừng nhưng vô vọng vì địa hình phức tạp và rộng lớn. Chúng tôi phải rời đi mà không có chú mèo ấy. Đó là ngày khó khăn nhất, vì tôi cảm thấy như mình đang bỏ rơi chú mèo của mình. Sau 61 ngày mất tích, cặp đôi bất ngờ nhận được thông báo về một con mèo được tìm thấy ở thành phố Roseville, bang California. Họ bật lên thông báo này từ chiếc đồng hồ thú cưng, Rainbow với mã định danh, số 6 mạch dài 12 chữ số đã được xác định. Chồng tôi thực sự đã kiệt sức. Có lẽ chồng tôi không còn nhiều năng lượng để tiến xa hơn nữa. Chồng tôi nghĩ rằng có vẻ như chồng tôi sẽ không trụ được lâu nữa. Theo đài KSBW, chú mèo lưu lạc được một phụ nữ địa phương phát hiện khi chú mèo này đang lang thang trên đường ở Roseville. Như vậy, bằng cách nào đó, chú mèo lưu lạc đã tự mình di chuyển hơn 1.300 cây số từ công viên Yellowstone ở bang Wyoming đến thành phố Roseville trước khi được tìm thấy và trở về nhà ở thành phố Salinas. Chị Aguiano cho biết vợ chồng chị rất vui mừng khi gặp lại được chú mèo cưng của mình. Quá hay. Và những câu chuyện lạ thế Những câu chuyện lạ của thế giới. Không, những chuyện lạ thế giới vừa rồi thì cũng đã kết thúc tập 14 trong series chuyện thập cộng của mình ngày hôm nay. Thì cảm ơn tất cả mọi người cũng đã theo dõi video của mình, và đừng quên nhấn like, comment, share, subscribe nhé. Còn bây giờ là Say Khoa Đào Tam Quân. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye.